Chào các bạn đã đến với kênh của bà Nana Cộng Hòa Séc. Tiếp theo video lần trước về thành cổ Praha thì hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn về phố vàng, một con hẻm được tạo ra từ cuối thế kỷ 16 ở cạnh các công sự phía bắc của lâu đài. Con hẻm là địa chỉ nổi tiếng với khách du lịch vì nó là một con phố có những ngôi nhà cổ nhỏ bé với cửa sổ và ống khói xinh xắn như là nhà của những người tí hon vậy. Người ta cho rằng cái tên phố vàng có lẽ liên quan đến các nhà giả kim thuật hoặc những người thợ kim hoàn được cho là sống ở đây, nhưng thật nghịch lý vì đây là một khu nghèo và chật chội. Vào thế kỷ 18, cư dân của phố vàng chỉ có một nhà vệ sinh duy nhất. Một thế kỷ sau, một nhà vệ sinh thứ hai mới được thêm vào. Những người sống ở đây ban đầu là những người nhân viên bảo vệ của lâu đài và những người khuân vác hay là người đánh chuông. Diện mạo hiện tại của phố vàng có từ năm 1955. Sau khi được Văn phòng Tổng thống Cộng hòa Tiệp Khắc mua lại những ngôi nhà từ những người chủ cuối cùng và cải tạo lại tổng thể. Các nhà xây dựng đã sửa chữa các cấu trúc chịu lực của một số ngôi nhà, lắp đặt hệ thống sưởi ấm sàn, khôi phục lại trần và mặt tiền, cải tạo hệ thống cấp thoát nước và hệ thống dây điện. Các ngôi nhà hiện tại được cho thuê làm cửa hàng. Con phố là nơi tham quan có bán vé vào cửa, nhưng sau 5 giờ chiều thì được miễn phí. Đi ra phải nhìn cẩn thận không có cộc đầu. Trước chiến tranh thế giới thứ hai, một nhà ngoại cảm nổi tiếng của Séc sống ở ngôi nhà số 14. Bên ngoài ngôi nhà có bảng hiệu với họa tiết là một con cú, một quả cầu pha lê, những tấm thẻ và một con mèo. Bà đã tiên đoán sự sụp đổ của Đức Quốc xã và điều này dẫn đến việc bà bị Gestapo bắt và tra tấn đến chết trong một cuộc thẩm vấn. Ngôi nhà số 12 có một cầu thang dẫn lên sân thượng phía trước tháp Daliborka.
Tháp này có tầng trệt giam giữ tù nhân nổi tiếng nhất trong thế kỷ 15. Ngôi nhà 12 cũng là nơi gặp gỡ của nhiều nhà văn, nhà thơ nổi tiếng. Nhà sử học điện ảnh nổi tiếng sống ở đây từ năm 1948 đến năm 1952. Sau khi được tái thiết và mở cửa cho khách tham quan, mục tiêu trong việc tạo ra một triển lãm mới trong phố vàng là hiển thị cuộc sống của cư dân ở đây từ thế kỷ 16 đến những năm 1950. Trừ những gì về các nhà giả kim là hư cấu, thì nội thất của một số ngôi nhà được trang bị bằng các vật dụng từ kho lưu trữ của lâu đài, một số mua từ chợ hoặc đồ cổ của mọi người quyên góp. Mọi thứ mang lại ấn tượng rằng cư dân của những ngôi nhà ở đây họ vừa rời đi hoặc thời gian như vừa dừng lại. Ngôi nhà số 22 là nhà chị gái của nhà văn người Séc gốc Do Thái Franz Kafka. Ông sống ở đây từ tháng 11 năm 1916 đến tháng 3 năm 1917. Ông là một tên tuổi lớn của văn học Séc thế kỷ 20. Ở Praha có bảo tàng về ông và tượng đài của ông ở nhiều nơi. Geht noch nach oben, glaube ich, da ist ein Tor. Ja, es geht noch nach oben und nach unten geht es auch. Ein Palast. Das ist der Dachboden. Das ist die Tür, die Sie da sehen, die führt zu dieser Treppe, die dann nach unten in den Keller geht. Aber natürlich hat er sich vordergründig hier aufgehalten, weil im Keller waren die Kohlen. Ja. Mit denen hat Ottla, seine Schwester, das immer aufgeheizt Ja, für ihn, ja. bevor er dann am Nachmittag, also nach seiner regulären Arbeit, hier auf die Burg gekommen ist. Und ja, auf dem Dachboden, relativ dunkel der Dachboden. Ja. Und schon wieder vergessen. Ja, ich meine, das habe ich schon mal gelesen. Zumindest angefangen. Ob ich zu Ende gelesen habe, weiß ich nicht mehr. Wir danken für die vielen Informationen. Vielen Dank für den schönen Aufenthalt. Ja, Dankeschön. Sát phố vàng là tháp Daliborka là một trong những địa điểm nổi tiếng nhất ở Praha về huyền thoại và ma quái. Nếu có quý vị khán giả nào quan tâm thì đặt gạch, một hôm nào đó mình sẽ đi quay. Còn bây giờ từ thành cổ đi xuống, chúng ta sẽ đi con đường này để tìm một quán ăn trưa. Mình sẽ dẫn các bạn đến một quán bia hơi ngon nhất Praha và thưởng thức các món ăn đặc trưng của Cộng hòa Séc.
Có một người khốn khổ đang xin tiền ở đây, nhưng mà các bạn chỉ nên cho tiền xu thôi, bởi vì tiền giấy họ sẽ không nhận đâu nhé. Chúng ta hãy vào quán này ở dưới chân cầu Tình. Đây là món thịt bò sống được gọi là tatarak, ăn với bánh mì đen nướng hoặc rán giòn. Chúng ta sẽ mài củ tỏi vào bánh mì rán, sau đó phết thịt lên. Món này quan trọng nhất là thịt bò phải mềm và tươi từ miếng thịt bò thăn. Họ dùng dao sắc nạo từng chút một sao cho không lẫn một sợi gân nào. Sau đó họ trộn với hành tím băm nhỏ, hạt tiêu, tương cải, tương cà chua và lòng đỏ trứng. Một chút muối ớt tùy theo nhu cầu. Dù sử dụng nguyên liệu nào thì món này hương vị của thịt tươi vẫn phải chiếm ưu thế. Món này mình đã nếm thử thấy rất là dễ ăn và rất là ngon. Tuy vậy đối với mình thì bất kể thịt gì mình cũng đều thích ăn chín hơn là ăn sống. Đây là món thịt bò hầm gọi là gulat, ăn với bánh mì hấp. Đây cũng là một món bánh mì hấp nữa, nhưng mà bánh mì hấp này làm bằng bột khoai tây, cùng với thịt lợn và rau spinach xay xào với tỏi. Cách làm bánh mì hấp này mình có hướng dẫn ở trong phần hướng dẫn món Tây. Mình dừng video để ăn thôi, mời các bạn.